Đội tàu. Fleet of ships. Dầu Nga. Russian oil. Khách hàng. Customers. Thế giới. The world. Chuyên gia. Experts. Giám sát. Monitor. Tổng số. Total number. Tàu vận tải. Cargo ships. Vận chuyển. Transport. Vùng biển. Sea area. Con số. Number. Dầu mỏ. Oil industry. Quốc tế. International. Khoảng. Approximately. Tăng. Increase. Âm thầm. Quietly. Chờ. Transport. Giao dịch. Transaction. Phức tạp. Complicated. Lệnh hạn chế. Restrictive measures. Phương Tây. The West. Công ty. Company. Vận tải biển. Sea transport company. Ngừng làm ăn. Stop doing business. Người biết đến. Known people. Chỗ trống. Vacant space.